Bạn có tin không? Hầu hết mọi người tưởng oxy xuất hiện từ nước hay phản ứng hóa học, nhưng trái đất ban đầu không có oxy. Nó chỉ xuất hiện sau khi sự sống bắt đầu. Nói cách khác, trái đất có sự sống trước khi có oxy. Và oxy chính là sản phẩm phụ mà sự sống tạo ra. Hơn 4,5 tỷ năm trước, trái đất mới chỉ là một quả cầu đá nóng chảy, hình thành từ bụi và khí trong hệ mặt trời sơ khai. Bề mặt rực lửa, núi lửa phun trào, đại dương đầu tiên vừa bắt đầu hình thành. Lúc này, trái đất hoàn toàn vô sinh. Chưa có bất kỳ dấu hiệu của sự sống. Khoảng 4 đến 3,5 tỷ năm trước, đại dương sơ khai chưa hề có oxy, nước chứa đầy khoáng chất và ion kim loại, thỉnh thoảng bốc lên những cột hydrogen sulfide độc hại. Những sinh vật duy nhất xuất hiện là vi khuẩn và acha đơn bào, sống sót ở đáy đại dương và gần các suối nước nóng. Nếu nhìn từ trên không, biển nước sôi lặng lờ, đáy đại dương nhấp nhô, núi lửa phun khí, một cảnh tượng vừa hoang sơ, vừa sống động. Bề mặt trái đất vẫn chưa sẵn sàng cho sinh vật đa bào. Khoảng 2,4 tỷ năm trước, những sinh vật nhỏ bé mang tên cyanobite bắt đầu quang hợp, chuyển co2 thành oxy. Oxy đầu tiên không còn tự do mà bị hấp thụ bởi đá và sắt, tạo ra những lớp băng sắt đỏ trải dài trên đáy đại dương. Từ trên không, ta thấy đại dương dần chuyển sang màu đỏ, như một dấu vết đầu tiên của sự oxy hóa. Khoảng 1,2 tỷ đến 800 triệu năm trước, oxy hòa tan trong đại dương, nước trở nên ít độc hại hơn. Những sinh vật đa bào nhỏ đầu tiên xuất hiện, tảo đa bào, sứ nguyên thủy cơ thể mềm, lềnh bềnh trong biển xanh. Từ trên không, chúng ta thấy những đốm sống nhỏ chuyển động chậm, như những tín hiệu đầu tiên của sự sống phức tạp đang manh nha. Khi oxy trong đại dương và khí quyển dồi dào hơn, sinh vật đa bào phức tạp xuất hiện, Ediacan biota, 600 triệu năm trước. Chúng hình tròn, dẹp hoặc dài uốn lượn, chưa có xương sống, sống chủ yếu dưới đáy biển hoặc trôi nổi. Từ trên cao, đại dương trở thành một không gian sống động, đầy màu sắc dị thường, nơi sự sống đã thực sự bắt đầu phức tạp hơn. Và rồi, 540 triệu năm trước, oxy đạt gần mức hiện nay, mở ra thời kỳ Cambrian Eoceno. Đại dương tràn ngập sinh vật đủ loại, những loài bò, bơi, săn mồi, với cấu trúc cơ quan phức tạp, xương cứng, chân, giác quan tinh vi. Đi bơi cạnh chúng xem, những sinh vật hình thoi, sợi dài, giáp xác nhỏ, thật kỳ lạ. Từng loài một đều năng động, săn mồi, bò, bơi như trò chơi sinh học khổng lồ. Elon và Bill chìm đắm trong một thế giới sống động chưa từng thấy, nơi sự sống đang thử nghiệm vô số hình thái. Những sinh vật này vừa mềm mại vừa phức tạp, thật ấn tượng. Chúng là minh chứng cho sức sáng tạo của tiến hóa. Cảm giác như đang nhìn trái đất bùng nổ sự sống. Chỉ một ngày thôi mà đã thấy vĩ đại, không ngờ sự sống phong phú và đa dạng như thế. Tưởng phải có oxy mới sống được, ai ngờ sự sống lại tự hack game, tạo oxy luôn. Khá là ấn tượng đấy chứ. Hack thì hack, nhưng cái mốt oxy này đâu chỉ thay đổi trò chơi, nó reset luôn cả hệ thống, mở khóa level mới cho sự sống phức tạp.